Chào tất cả các bạn. Hôm nay rất vui mừng á, được quay lại nói chuyện với mấy bạn nữa. Xin lỗi nha, tại vì nguyên tháng nay á, An rất là bận đi làm rồi bận học thi board này nọ, cho nên là hôm nay mới có thời gian lên lại. Nhưng mà được một cái á, là hôm nay An mời được một vị khách rất là đặc biệt. Thì Trời ơi, mừng quá An ơi. hôm nay á, thì An mời được anh Trung. Anh tên đầy đủ là Phạm Ngọc Trung. Anh á, hiện tại đang làm giảng viên của Đại học University of Missouri Kansas City, khoa nội khoa. Thì anh Trung vừa mới thi đậu cái board exam của Internal Medicine á, thì chúc mừng anh Trung nhiều nha. Cảm Ờ, ơn An. thì mấy bạn có biết là hôm bữa lúc mà mình nói cái video với lại chị Vân á, mình nói là có những cái anh chị mà rất là bền bỉ luôn, những anh chị mà tốt nghiệp 5 năm 10 năm vẫn được nhận vào nội trú, thì anh Trung là một trong những người như vậy. Thì nếu mà các bạn có câu hỏi gì á thì có thể để vô cái comment below, có thể là để cho anh Trung có thể trả lời cho các bạn nghe. Nhưng mà cái mục tiêu cái video hôm nay á, của tụi mình á, là nói về cái vấn đề visa. Thì như các bạn đã biết á, là người Việt Nam của mình á, muốn qua đây làm việc á, thì phải có một cái visa để mà ở nước Mỹ. Thì có hai cái diện visa căn bản là visa H1B và visa J1. Thì hôm nay tụi mình sẽ nói về cái vấn đề đó. Thì trước hết á, thì anh Trung giới thiệu cho mấy bạn nghe đi. Anh Trung à, là như thế nào rồi, để cho các bạn biết hơn về anh. Xin chào các bạn, mình tên Trung. Thì thật ra mà nói biết An lâu rồi, nhưng mà bây giờ mới có dịp nói chuyện với An trên cái Zoom này. Thứ nhất là rất là cảm ơn An vì tạo ra một cái kênh để mọi người có thể có những cái mối liên hệ, liên kết với nhau và có thêm thông tin. Ờ, Thật ra cái này mình cũng muốn làm rất là lâu rồi, nhưng mà không có đủ can đảm để làm. Ờ, mình rất là muốn có một cái kênh để mà mọi người có thể, nhất là sinh viên Việt Nam hoặc là bác sĩ Việt Nam, mình có thể có một cái gì đó để mà ờ, ờ, biết rõ hơn về cái con đường đó. Từ lúc mình bắt đầu con đường này mình cũng chẳng biết gì hết trơn á, cũng không biết mối liên hệ ai, cũng không biết mình sẽ đi như thế nào hết trơn á. Đặc biệt là như An, thật ra mà nói là An bắt đầu sớm, nên đương nhiên mỗi người đều có một khó khăn riêng, nhưng mà những bạn mà bắt đầu sớm thì sẽ có vẻ như là sẽ dễ hơn. Thôi quay lại cái vấn đề chính là cái visa. Thật ra mà nói cái visa là cái ai cũng hỏi hết. Không biết là các bạn biết được về cái H1B chưa An, hay là hôm nay mình chỉ hay là Dạ. mình nói về cái J1 trước? Dạ, thì bây giờ em sẽ đặt câu hỏi cho anh Trung Ừ, về những cái vấn đề visa của anh Trung trước. ừ, Sau đó là em sẽ nói về cái visa của em. Thì ừ, bạn biết được rằng á, là có hai loại visa căn bản cho người đi làm ở bên Mỹ này. Thì thứ nhất á, là visa J1, cái thứ hai là visa H1B. Những cái visa này là rất là phổ biến cho những cái người đi làm bên lĩnh vực y khoa mà từ nước ngoài qua. Thì anh Trung á, là visa J1, ừ, còn An là visa H1B. Thì ừ. anh Trung ơi, cho em hỏi được á, là em hỏi anh Trung á, là cái visa J1 này á, là như thế nào, và điều kiện để nộp cái visa J1 này là sao? Thẳng thắn mà nói thì khi mà mình bắt đầu á, thì ai cũng thích H1B hết. Tại vì như các bạn sẽ biết sau này là H1B thì không có những cái ràng buộc gì hết. Nhưng mà không có nhiều chương trình offer cái H1B, hay nói cách khác hơn là cái offer của H1B thì ít hơn J1. Cái vấn đề chính của J1 là khi mà các bạn tốt nghiệp xong cái chương trình nội trú đó, thì nó có hai lựa chọn. Một á, là các bạn phải đi về nước sở tại làm việc 2 năm, hoặc là các bạn có thể làm cái J1 waiver, tức là các bạn được đi làm tiếp và phải commit 3 năm ở một cái nơi mà um, người ta offer cái J1 waiver đó. Ừ. Như vậy thì cái bước tiếp theo mà có lẽ các bạn sẽ hỏi là như vậy thì làm sao để mình được cái J1 waiver, đúng không?
Thì để mà được cái J1 waiver thì như các bạn biết là có cái chương trình mà thông dụng nhất á, là Conrad 30, là mỗi một cái tiểu bang người ta có 30 suất J1 waiver, mỗi một tiểu bang có 30 suất mỗi năm. Còn một cách khác á, là ở Health Department á, người ta cũng có những cái suất như vậy, và nếu mà Health Department á, thì người ta không có giới hạn số lượng, miễn là mình làm ở một cái nơi mà người ta approve là mình sẽ được cái J1 waiver. J1 waiver là mình chỉ cần khi nào mà mình đi kiếm việc làm, đúng không anh Trung? Đúng rồi. Dạ. Còn lúc mà khi mà mình làm nội trú á, thì mình vẫn là J1 thôi. Đúng không anh? Vậy. Đúng rồi. Khi mình làm nội trú thì mình vẫn là J1. Khi mình đi làm đó thì mình là J1 waiver, nhưng cái status của mình là H1B. Đúng rồi. Thì á, khi mà mới đầu mà trường họ chấp nhận sponsor cái J1 cho anh Trung á, thì họ cần những cái điều kiện gì để mà nộp J1 hả anh? Những cái giấy tờ, những cái giấy tờ nào những mà cái giấy tờ anh không biết là con người ta cần giấy tờ gì nữa, tại vì thật ra mà nói thì anh thấy người ta đâu cần cái giấy tờ gì đâu, y như là mình start cái chương trình là người ta chuẩn bị, người ta đưa cho mình một cái giấy ECFMG, người ta sẽ là người sponsor cho mình cái J1. Em hỏi về J1 waiver đúng không? J1 á, lúc mà mới vô nội lúc mà mới đưa nội trú thì là ECFMG sẽ là người đưa cho mình cái giấy sponsor J1, thì nó cũng giống y như tất cả những cái giấy khác, như là F1 hay là thì nếu mà các bạn biết về F1 thì mỗi cái trường đại học người ta sẽ sponsor cho mình, đúng không? Thì đối với J1 thì ECFMG sẽ là người sponsor cho mình cái đó. Thì cái giấy mà mình chứng minh là mình ở trên nước Mỹ hợp pháp là cái giấy DS 2019 á, là cũng được ECFMG người ta sẽ cấp cho mình cái đó. Mình có cần phải xin cái letter of need ở bên Việt Nam không anh? Đúng rồi, đương nhiên mình phải xin cái đó. Thì trước khi mà mình nhận khi mình nhận được kết quả match á, thì mình sẽ đi vào Việt Nam rồi mình sẽ xin cái letter of need từ cái Bộ Y tế đó. Rồi thì cái J1 này á, thì cái giới hạn của cái J1 là bao nhiêu năm anh? Đúng rồi, có vẻ như cái này là cái khác nhau giữa J1 và H1B đó. J1 như là 7 năm, còn như H1B như chắc 6 năm ha. Dạ đúng rồi. Còn chẳng hạn như là mình có gia đình đi, thì người thân của mình á, như là vợ chồng của mình á, thì có được đi làm không anh? J1 thì không được đi làm. Vợ chồng thì là J2 là cũng không được đi làm. Cái này nó khác với lại nhiều năm về trước á. Nhiều năm về trước thì mình xin cái giấy đi làm thì mình vẫn được đi làm, nhưng mà hình như sau này là mình không được đi làm nữa. Cái này thì anh cũng không rành, tại vì bà xã anh thì không phải là J2. Nhưng mà một cái mà các bạn nên để ý á, là nếu như mà mình sẽ nói về cái 3 năm waiver sau, nhưng mà những người ở trên cái J2, tức là người phụ thuộc với J1 á, thì vẫn phải vướng cái luật 3 năm waiver, tức là trong 3 năm đó mình không thể đổi cái ví dụ đổi qua thẻ xanh thì không được trong 3 năm đó. Rồi cái lúc mà xin việc làm á, thì mình phải xin cái J1 waiver, mà anh có thấy là khó khăn lắm hay không? Thì như hồi nãy mình nói là có hai cái cách để mình xin cái waiver. Cái thứ nhất là cái Conrad 30. Cái đó thì nó hơi khó một chút, theo cái kiểu là mình phải nộp sớm hơn bình thường. Tức là ví dụ như bình thường mình tốt nghiệp vào năm thứ 3 đúng không, thì năm thứ 2 là người ta đã phải coi như là đầu năm tháng 7 bắt đầu năm thứ 3 đúng không, thì khoảng tháng 7 đầu năm thứ 3 là mình đã phải nộp rồi. Tại vì thường như các chương trình, các tiểu bang đó, người ta sẽ bắt đầu nộp hồ sơ vào khoảng tháng 9.
Như vậy tháng 7 là đầu năm thứ ba là mình đã bắt đầu phải đi tìm việc này là cái thứ rồi. Nếu mà bạn nào muốn làm hospitalist á, thì còn phải kiếm sớm hơn nữa. Tại vì khi mỗi một tiểu bang có 30 vị trí đúng không? Thì người ta sẽ ưu tiên cho những người nào làm primary care first trước. Xong rồi hết những cái suất primary care thì người ta mới tính đến hospitalist. Như vậy thì những bạn nào mà muốn làm hospitalist thì phải đăng ký sớm hơn, đăng ký từ tháng 7, tháng 8, tháng 9. Đúng rồi. Cái điểm Tháng 10 tháng... dạ. Dạ. Vậy cảm ơn anh Trung. Cái điểm mạnh á, của cái visa J1 á, là em có nghe nói là hình như là đi fellowship thì dễ hơn đúng không anh Trung? Đúng rồi, tại vì như J1 á, thì mình có 7 năm để mình làm, đúng không? Mình có 7 năm thì ví dụ như các bạn làm nội trú hết 3 năm, làm thêm fellow khoảng 3 đến 4 năm nữa thì vẫn nằm trong cái 7 năm đó. Và hầu hết tất cả các chương trình, không biết hầu như các chương trình fellow người ta đều có J1 đúng không? Còn nếu như mà ví dụ như các bạn có H1B ở trong nội trú, nhưng sau đó các bạn chuyển qua J1 để làm fellow thì thì các bạn vẫn vướng cái luật 3 năm sau khi 2 năm sau khi làm xong fellow. Sở dĩ mình nói 2 năm là vì khi mà các bạn tốt nghiệp fellow đúng không, thì nếu mà các bạn được làm waiver, được làm J1 waiver đó, thì specialist thì mình chỉ làm 2 năm thôi, chứ không cần phải 3 năm như là internist. Em hiểu rồi. Ok. Cảm ơn anh Trung đã chia sẻ những cái vấn đề quan trọng nhất về J1 á. Thì bây giờ tới lượt An á, thì An sẽ nói về cái H1B. Thì H1B cũng là một cái dạng visa mà để cho người lao động ở bên Mỹ á, làm việc một cách hợp pháp, những cái người lao động mà đến từ nước ngoài. Thì cái visa H1B này á, nó ít được sponsor hơn visa J1. Chẳng hạn như là có 100 chương trình nội trú đi thì khoảng 20% thôi là cho cái visa H1B này. Thì cái điều kiện á, cho H1B á, là bạn phải có những cái bằng những cái bằng cử nhân trở lên, hoặc là những cái bằng hành nghề á, mà xã hội Mỹ đang cần á. Rồi cái công ty hoặc là cái bệnh viện của bạn, cái chương trình nội trú á, là phải sponsor cái H1B này cho bạn. Mà khi mà nộp cái H1B này á, nó tương đối là nó dễ hơn, bạn cũng không có cần phải xin letter of need của cái home country của bạn. Nhưng mà nó bị một cái á, là nó chỉ có giới hạn trong vòng 6 năm thôi, thay vì là 7 năm như là J1. Mà có rất là nhiều cái vấn đề cái H1B này. Thì nó có hai loại, không biết là các bạn có biết không? Nó có một loại là CAP, có một cái loại là CAP exempt. Nó có một cái gọi là, chẳng hạn như là các bạn đi làm cho những cái công ty mà không có phi lợi nhuận á, thì chỉ có một năm á, chỉ có khoảng 85.000 cái visa H1B họ được cho thôi, mà rất là nhiều người nộp, tức là 200-300 ngàn người nộp lận. Cho nên là khi mà các bạn rơi vào những cái trường hợp đó thì các bạn phải bị bốc thăm. Thì cái khả năng mà không được nhận H1B nó cũng khá là cao trong những năm gần đây. Nhưng mà cái tin vui cho những các bạn nộp bên Y á, là tại vì những cái chương trình nội trú Mỹ á, là rơi vào những cái tổ chức mà giáo dục với lại phi lợi nhuận, cho nên là khi các bạn nộp H1B thì các bạn không có cần phải thông qua cái sổ số đó. Cho nên là tất cả những bạn nộp đều được hết. Thì khi mà các bạn nộp cái visa H1B này thì các bạn một lần nộp thì ta cho bạn 3 năm. Rồi sau hết hạn 3 năm đó thì nếu mà các bạn đi làm á, thì các bạn sẽ được giới hạn thêm được 3 năm nữa. Tối đa là 6 năm thôi, rất là hiếm trường hợp được thêm 1 năm, mà mình không có nói đến những trường hợp này. Thì á, khi mà một cái tốt của H1B á, là các bạn có thể chuyển tiếp qua thẻ xanh.
Nhưng mà cái trường hợp mà thẻ xanh này á, khi mà các bạn đang học nội trú thì thường những cái chương trình nội trú sẽ không có cho bạn thẻ xanh đâu, tại vì những cái chương trình nội trú là nó là rất là ngắn hạn thôi, tại vì bạn chỉ làm việc có 3 năm thôi là bạn tốt nghiệp rồi, cho nên là họ sẽ không có cho bạn thẻ xanh được. Nhưng mà sau khi mà các bạn tốt nghiệp, các bạn đi làm á, thì những cái chỗ đi làm này á, họ thường sẽ cho các bạn được thẻ xanh, và các bạn sẽ được chuyển tiếp luôn mà không có phải trở về nước sở tại. Thì nó tiện là nó tiện như vậy. Nhưng mà nó có vấn đề là khi các bạn muốn nộp cho chuyên khoa sâu á, thì nó hơi khó hơn một chút, tại vì một lần nữa là những cái chuyên khoa sâu này cũng chỉ có khoảng 10 đến 20% những cái chương trình chuyên khoa sâu mà họ cho H1B thôi. Mà cái thời hạn của bạn chỉ là 6 năm thôi, cho nên bạn không thể chọn những cái chuyên khoa sâu mà nó kéo dài hơn 3 năm nữa được. Thì đó là những cái bất lợi của visa H1B. um, ờ, nhưng mà bây giờ chẳng hạn giờ bạn được 10 cái chương trình nội trú mà các bạn phỏng vấn đi, thì các bạn nên hỏi những cái chương trình này là họ cho cái visa nào, J1 hay là H1B. Thì tùy cái hoàn cảnh gia đình của bạn mà bạn có thể rank cái program là dựa theo cái visa hoặc là dựa theo cái program. Không biết anh Trung có lời khuyên gì không, chẳng hạn như giờ có cái program đó mà bạn này bạn thích quá đi, nhưng mà lại cho J1 mà không cho H1B, thì anh nghĩ như thế nào? Nói chung mà nói đó, lúc mà anh bắt đầu đó anh cũng chẳng biết gì nhiều hết, thành ra là anh rất là ngại J1. Thẳng thắn mà nói ai cũng ngại J1 hết trơn á. Đương nhiên H1B thì nó có rất là nhiều cái lợi, và nó không có ràng buộc gì về cái 3 năm quay, và cái đó là cái mọi người rất là thích. Nhưng mà khi mà chọn một trong hai đó, nếu mà cho anh chọn lại anh vẫn chọn H1B đâu. nhưng mà nhưng mà nhưng mà J1 không phải là cái gì đó nó quá tệ để mà mình chọn cái này cái kia. Để mình phân tích một số cái nha, ví dụ như là về mặt việc làm. Về mặt việc làm thì ai cũng nói là J1 waiver là phải có một cái chỗ mà nó hơi underserved một chút xíu. Nhưng mà khi mình nghĩ về underserved không có nghĩa là vùng sâu vùng xa. Các bạn hoàn toàn có thể làm ở một cái thành phố rất là lớn, cách trung tâm khoảng 20-30 phút, mà nếu mà ở nước Mỹ 20-30 phút hầu như bình thường. Nhưng hiện tại bây giờ mình vẫn làm ở trung tâm lớn, mình sống ở cách xa trung tâm 20-30 phút để mình thích, vì mình thích cái khu vực đó. Nhưng mình vẫn làm ở trung tâm lớn bình thường. Đó là cái việc làm. Nếu mà các bạn có ý định làm fellow đó, thì như An nói là J1 có nhiều cơ hội để làm fellow hơn là cái thứ nhất. Khi mà có một cái vấn đề, nếu khi bạn làm sau khi làm xong fellow đó, thì cái khả năng được waiver đó nó sẽ khó hơn là làm khi các bạn vừa tốt nghiệp nội trú làm waiver. Là vì như hồi nãy mình nói là cái ưu tiên của thứ nhất là primary care, thứ hai hospitalist, thứ ba mới là đến specialty, đúng không? Thì đương nhiên là nó hơi khó một chút xíu, nhưng mà nó cũng không phải là cái gì đó nó quá khác biệt. Ví dụ như tại trường đại học hay là bệnh viện mình đang làm thì rồi vẫn có rất nhiều người từ J1 học tim mạch xong về đó làm waiver 2 năm. Cái thứ hai nữa là cái con đường lên green card đó. Nhiều bạn cũng quan tâm, ví dụ như là mình phải làm 3 năm waiver để thứ. Nhưng mà ví dụ như các bạn từ H1B tốt nghiệp xong nội trú đi ra làm chắc khoảng 2 năm là các bạn có được green card, đúng không? Nếu mà bệnh viện đó người ta sponsor. Nếu mà các bạn làm J1 thì thẳng thắn mà nói chừng 3 năm rưỡi là mấy bạn có green card rồi, chứ không có chênh lệch quá nhiều so với lại H1B.
Đúng rồi. Cho nên á, thật ra thì rất là nhiều bạn của An luôn cũng nộp J1, mà những bạn này bây giờ cũng ở Mỹ làm những cái bệnh viện cũng rất là lớn. Cho nên là các bạn cũng đừng có nên ngại mà chọn J1. Ok, vậy Và nói chung là tùy thuộc vào cái hoàn cảnh của mỗi người thì nhiều hơn, hoàn cảnh mỗi người, cái ý thích với lại cơ hội người ta đang có nhiều hơn. Đừng có quá phụ thuộc vô là J1 hay là H1B. đúng rồi. Ok, vậy thôi. Em rất là cảm ơn anh Trung hôm nay đã Cảm ơn ở An. đây để giúp em với lại các bạn hiểu rõ hơn về cái loại visa J1. Còn An cũng rất là mong muốn cho các bạn hiểu rõ hơn visa H1B. Còn có rất là nhiều vấn đề nữa, từ H1B lên thẻ xanh như thế nào đó, thì nếu mà có thời gian nữa thì ờ, mình sẽ làm thêm một cái video nữa về vấn đề này. Nhưng mà bây giờ mình muốn nói với các bạn cụ thể luôn là những cái mà tụi mình chia sẻ vừa rồi á là chỉ là những cái kinh nghiệm cá nhân của An và của anh Trung thôi. Các bạn biết là những cái luật có thể thay đổi theo từng tháng từng năm luôn, cho nên là các bạn nên lên những cái trang web của chính phủ USCIS để coi những cái cập nhật thay đổi này. Và khi mà các bạn làm hồ sơ thì các bạn nên liên hệ với luật sư của bệnh viện. Thường bệnh viện nộp cho mình là họ có luật sư hết á, cho nên rất là tiện vấn đề đó. Rồi, rất cảm Cho ơn. anh thêm một cái nữa là tại vì An nhắc đến cái vấn đề luật sư, thành ra khi mà mình làm nội trú hoặc mình bắt đầu làm á, thẳng thắn mà nói mình chẳng có ai giúp đỡ mình hết, tại vì luật sư mình cũng phải tự liên lạc. Mình không cần phải liên lạc luật sư vào thời điểm đó, nhưng mà nếu mình có câu hỏi gì mình vẫn phải liên lạc với luật sư. Nhưng mà khi mình bắt đầu đi làm rồi, hầu như là bệnh viện nào cũng có luật sư và người ta cover cho mình. Mình có bất kỳ câu hỏi nào, mình có bất kỳ cái ý muốn nào, mình có bất kỳ dự định nào, người ta đều có thể giúp đỡ mình, mà hoàn toàn free từ bệnh viện hết. Đúng rồi, đúng rồi. Đúng rồi, cái đó rất là đúng luôn á. Ừ. Thì những cái bệnh viện lớn á, thường là họ có những cái luật sư làm việc riêng cho họ, cho nên là mình không có cần phải đi thuê luật sư bên ngoài đâu. Ok, rồi bây giờ nếu mà các bạn còn câu hỏi gì á thì các bạn cứ để dưới phần comment nha. Rồi rất là vui gặp lại các bạn phần này, rất là vui gặp lại anh Trung. Cảm ơn An rất là nhiều. Chào tất cả mọi người.